911 trường hợp khẩn cấp của bạn là gì? Đây là trường trung học Chardon. Chúng tôi đang bị tấn công. Chúng tôi cần hỗ trợ ngay bây giờ. Có một học sinh với một khẩu súng. Bàn tay mà tôi bóp cò vào con trai bà. Bây giờ tôi đang sống với ký ức đó. Đây là TJ Lane, một kẻ giết người máu lạnh khi mới 17 tuổi. Hắn đã giết 3 người bạn cùng lớp của mình và khiến một người bị liệt cả đời. Nhưng thay vì tỏ ra hối hận về hành động của mình, người ta thấy trong đoạn phim này hắn cố tình bật và trêu người gia đình nạn nhân. Nhưng tại sao hắn ta lại làm như vậy? Điều gì đã khiến một người trẻ tuổi trở nên lạnh lùng và độc ác? Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu kỹ vụ án rùng rợn này. TJ Lane đã có một tuổi thơ khá rắc rối với cha mình, Thomas Lane Jr. Cha hắn bị buộc tội bạo lực gia đình, thậm chí còn cố ý giết người vào năm 2002. Mẹ của TJ, Sharon Nolan, cũng không phải dạng vừa. Bà hiếm khi ở nhà và đã bị bắt nhiều lần. Những người hàng xóm nói rằng họ chưa bao giờ nhìn thấy TJ và hai anh chị em của hắn, Sandy Lane và Adam Nolan, chơi đùa hoặc cư xử như những đứa trẻ bình thường. Sau đó một thời gian, cha mẹ chúng mất quyền nuôi con. TJ và anh chị em của mình được gửi đến sống cùng ông bà ngoại. TJ theo học tại trường trung học Chardon. Ở đây, một số học sinh mô tả hắn ta là người dè dặt và tốt bụng, cũng như là một người bị ruồng bỏ. TJ hầu như rất kín tiếng, mặc dù có vài người bạn nói TJ tốt bụng, thân thiện, giống như bất kỳ những cậu thiếu niên bình thường khác. Anh ấy là một học sinh giỏi ở trường và anh ấy giống như biến thành gat và điểm số của anh bắt đầu giảm xuống. Điểm số của TJ bắt đầu giảm sút vào thời gian tiếp theo. Sau đó, hắn cũng bắt đầu vướng vào vòng lao lý. Vào năm 2009, trong vụ việc đầu tiên dính đến pháp luật, TJ bị buộc tội hành hung. Nguyên nhân là hắn đã cùng anh họ tấn công chú của mình. Trong lần vướng lao lý thứ hai, hắn bị buộc tội đấm vào mặt một thanh niên khác. Sau đó, TJ bị đưa đi lao động công ích. Vào ngày 30 tháng 12 năm 2011, hắn ta được cho là đã đăng một dòng trạng thái đáng lo ngại trên trang Facebook của mình. Hắn nói rằng bản thân muốn cả thế giới phải cúi đầu dưới chân mình và rằng hắn tốt hơn tất cả những người mà hắn ghét. Tiếp tục nói rằng tôi là cái chết, bất kỳ ai trong số các người luôn là kẻ khốn nạn. Giờ đây, cảm thấy cái chết không chỉ chế nhạo bạn, không chỉ rình rập bạn, mà còn ở bên trong số các bạn, quằn quại, cảm thấy mình nhỏ bé hơn dưới sức mạnh của tôi, cơn co giật. Nhưng đến một lúc nào đó, chết, tất cả các người sẽ chết. Với việc điểm số bắt đầu giảm sút, TJ bị chuyển đến một trường khác gần đó. Nó có tên là Học viện Lake. Mặc dù có thể khiến một số người ngứa mắt, nhưng không ai có thể thực sự đoán được điều gì sẽ xảy ra tiếp theo trước những hành vi cực đoan của TJ. Chính lúc này, nỗi kinh hoàng sắp xảy ra. Vào sáng ngày 27 tháng 2 năm 2012, như bao ngày khác, đối với các học sinh tại trường trung học Chardon, nhiều người thường tụ tập ở căng tin trước khi vào lớp. Trong khi đó, một số học sinh đang đợi xe buýt đến Học viện Lake. Mọi việc đều diễn ra tốt đẹp cho đến khoảng 7 giờ 30, khi cơn ác mộng bắt đầu mà không có bất kỳ cảnh báo nào. Một thanh niên đứng dậy trong căng tin với khẩu lục ngắn. Tại trường trung học Chardon, chúng tôi đã bị tấn công bằng súng. Nhiều tiếng súng, rất nhiều tiếng súng. Bạn biết chính xác ở đâu không? Hắn đã chạy qua phòng tập thể dục. Trường hợp khẩn cấp của bạn là gì? Đây là cuộc gọi từ trường trung học Chardon. Chúng tôi cần sự giúp đỡ ngay bây giờ. Chúng ta đang đối mặt với học sinh cầm một khẩu súng. Cơn thịnh nộ kéo dài khoảng 47 giây và trong thời gian đó, 6 học sinh đã bị tấn công. Các nhân chứng nói rằng kẻ gây án được xác định là TJ Lane. Dường như khi đó, hắn nhằm mục tiêu vào một nhóm nam sinh cùng một bàn. Hắn ta bóp cò liên tục vào 5 người trước khi rời khỏi căng tin. Bên cạnh đó là một cô gái mà hắn tình cờ gặp khi ra ngoài. Thời điểm đó, một huấn luyện viên bóng đá của trường tên Frank Hall đã dũng cảm cố gắng ngăn chặn thiệt hại bằng cách đuổi theo hắn ra khỏi tòa nhà, nơi cảnh sát đã đến và tóm gọn hắn ta. Khi sự việc kinh hoàng kết thúc, ít nhất một học sinh đã chết, 4 người khác bị thương. Giờ đây, chúng ta sẽ điểm qua từng nạn nhân một. Nate Muller khi đó đang ở căng tin ăn sáng với bạn. Khi vụ tấn công bắt đầu diễn ra, cậu ta nhìn thấy kẻ cầm khẩu súng lục, người được xác định là TJ Lane, 17 tuổi,
đang ngồi một mình ở chiếc bàn phía sau. Chúng tôi nghe thấy một tiếng nổ lớn, gần giống như một quả pháo. Vâng, và tôi quay lại và tôi nhìn, thấy cậu ta đang đứng trên bàn của mình, ở khắp nơi. Có máu, có người la hét. Mọi người đang chạy theo các hướng khác nhau và bạn chỉ đang cố gắng thoát ra. Người bạn đầu tiên ngã gục xuống bàn và một người khác nằm trên sàn trong vũng máu. Người thứ ba thì cố gắng bỏ đi. Sau đó là một tiếng nổ khác vang lên. Nó sượt qua tai Nate Muller. Nhưng trước khi thủ phạm có thể gây ra những việc điên rồ hơn, huấn luyện viên bóng đá Frank Hall đã đuổi hắn chạy ra khỏi trường, nơi TJ bị cảnh sát bắt sau khi chạy thêm được một quãng ngắn. Huấn luyện viên và các giáo viên tham gia khác sau đó đều được ca ngợi là anh hùng. 6 nạn nhân được đưa đến bệnh viện, nhưng không may 3 người đã chết vì vết thương quá nặng. Daniel Barmetto, 16 tuổi, được tuyên bố đã chết cùng ngày hôm đó. Thời điểm diễn ra sự việc, cậu đang ở căng tin, đợi xe buýt để di chuyển đến trung tâm hướng nghiệp Auburn, nơi cậu đang học ngành khoa học máy tính. Lẽ ra, chúng tôi phải đi chọn trường đại học. Dự kiến sẽ đến bang Ohio vào tháng tới. Và giờ phải đến đây chọn quan tài. Bạn có biết đó là gì không? Tôi không biết. Tôi không thích nó, tôi phát điên. Russell King Jr. qua đời vào ngày hôm sau vào lúc 12 giờ 42 phút sáng. Cậu ấy mới 17 tuổi, cũng là học sinh cuối cấp. Russell là học sinh của cả trường trung học Chadron và trung tâm hướng nghiệp Auburn. Bạn bè của cậu ấy nói rằng đây là một chàng trai ngọt ngào và thân thiện. Demetrius Hewlin, một thanh niên 16 tuổi và cũng là học sinh thứ 3, được báo cáo đã chết sau một ngày đưa đến bệnh viện. Mẹ cậu nói trong một cuộc phỏng vấn rằng con trai bà không phải là người dậy sớm và thường xuyên đi học muộn. Nhưng thật đáng buồn là ngày hôm đó cậu ấy không như vậy. Khi được hỏi rằng mẹ của Demetrius muốn nói gì với kẻ giết con trai mình, người mẹ đã khiến mọi người bị sốc khi nói rằng: "Tôi tha thứ cho cậu ấy vì nhiều khi họ không biết họ đang làm gì. Đó là tất cả những gì tôi đã dạy Demetrius. Không sống trong quá khứ để sống trong ngày hôm nay, và sự tha thứ là điều thiêng liêng." Những nạn nhân khác của thảm kịch bao gồm Nick, 17 tuổi. TJ Lane đã bóp cò liên tục vào cậu. Cụ thể vị trí là ở cánh tay, cổ, má, chân và lưng. Trong khi sống sót sau cuộc thanh trừng, Nick đã bị liệt vĩnh viễn. Joy Rickers, 18 tuổi, là học sinh cuối cấp tại trường, may mắn chỉ bị thương nhẹ và được xuất viện sau vài ngày. Quay lại với Nate Muller, cậu bị thương do một viên sượt qua tay phải và không phải nhập viện. Thực sự quá may mắn vì chỉ cần lệch thêm một chút nữa thôi, cậu sẽ trở thành nạn nhân thứ 4 của cuộc thanh trừng. Tôi thực sự bị sốc vì đó là TJ. Anh ấy thực sự rất im lặng, nhưng có thể nói rằng ánh mắt anh ấy luôn toát lên sự buồn bã. Anh ấy thường chỉ giữ cho riêng mình. Tôi chỉ muốn nói rằng tôi xin lỗi các gia đình, cho các nạn nhân. Tôi ước tôi có thể làm được nhiều hơn thế. Vụ án diễn ra khiến toàn bộ cộng đồng chao đảo. Họ sốc và đau buồn khi phải vật lộn để đối mặt với mọi chuyện đã xảy ra. Một buổi lễ sau đó được mở ra để tưởng nhớ các nạn nhân. Toàn bộ cộng đồng Chadron cùng ra ngoài để nói lời tạm biệt với các nạn nhân. Hàng ngàn người tiến vào bên trong nhà thờ Mary và đã nhanh chóng chật kín bên trong. Cả ngàn người khác tập hợp trên bãi cỏ phía trước để xem buổi lễ cầu nguyện trên màn hình. Tôi rất tự hào về bạn. Tôi tự hào về cách bạn hành xử và cách mọi người đã hành động kể từ sự kiện khủng khiếp này. Sau khi bị bắt, TJ bị đưa vào một chiếc xe cảnh sát và liên tục sử dụng ngôn từ tha hóa. Một sĩ quan hỏi hắn rằng tại sao lại vậy. Hắn trả lời là tôi không biết. TJ bị buộc tội nghiêm trọng là sát hại 3 người. Tại phiên điều trần, hắn đã thừa nhận mọi cáo buộc hướng về mình. Hắn nói rằng bản thân không hề biết các nạn nhân, có chăng họ chỉ là những con mồi ngẫu nhiên. Tuy nhiên, một nhân chứng nói rằng TJ và một số nạn nhân từng là bạn ở trường cấp 2. Ngoài ra, một trong những nạn nhân được cho là đang hẹn hò với bạn gái cũ của TJ và hắn không hài lòng về điều đó. Được biết, vài ngày trước cuộc thanh trừng, TJ đã đăng lên Twitter cảnh báo các bạn cùng lớp rằng hắn sẽ mang theo hàng nóng đến trường. Nhưng vào thời điểm đó, không ai coi trọng lời cảnh báo của hắn. Cảnh sát nói khẩu lục được sử dụng trong cuộc thanh trừng được chú của TJ mua hợp pháp và thiếu niên này đã lấy trộm nó. Mặc dù vẫn còn trẻ, nhưng TJ đã bị xét xử như một người trưởng thành và bị truy tố cả 6 tội danh. Trước đó, TJ không hề nhận tội, nhưng sau đó đã thay đổi và thừa nhận tất cả.
Dựa vào xe lăn, Nick, 18 tuổi tiếp tục phục hồi chức năng từ vết thương do súng cách đây 1 năm trước. Khi TJ bước vào phòng xử án, TJ không bao giờ liếc nhìn về hướng của Nick, tỏ ra vô cảm khi thẩm phán David Fury chấp nhận lời cáo buộc. Sau khi nhận tội, điều mà mọi người mong rằng ít nhất thì hắn ta cũng nên tỏ ra hối hận về những gì mình đã làm. Nhưng tất cả đã nhầm. Trong phiên tòa tuyên án vào tháng 6 năm 2013, TJ xuất hiện tại tòa với chiếc áo phông trắng có dòng chữ kẻ sát nhân. Các nhà điều tra cho biết chiếc áo đó chính là cái hắn đã mặc trong ngày thanh trừng. Nhưng như thế vẫn chưa đủ tệ. Hắn cứ nhếch mép cười, trong khi gia đình nạn nhân đang đau buồn, khi họ đang trút hết nỗi lòng vì sự mất mát. Mẹ của Daniel Parmeter đã gọi hắn ta là một con quái vật và là kẻ hèn nhát, hèn hạ, yếu đuối, không đáng được gọi là một con người. Mẹ của Nick Wangjack, người bị tàn phế suốt đời, nói với TJ rằng hắn thực sự may mắn khi có rất nhiều cảnh sát trong phòng. Vì lẽ ra, bà sẽ khiến cho nụ cười nhếch mép đó biến mất khỏi khuôn mặt. Tôi sẽ nhớ Demarius và tôi có đủ ký ức để tồn tại suốt đời. Đứa trẻ đó đã đánh cắp cuộc sống của con tôi và cậu ta sẽ không bao giờ có thể làm điều này với bất cứ ai một lần nữa. Khi được trao cơ hội nói chuyện, con quái vật ghê tởm này tiếp tục trêu người gia đình nạn nhân, nói với họ những điều khinh bỉ nhất. Thực sự thì tôi không muốn nói lại điều này vì nó thực sự quá tồi tệ. Tiếp tục với vụ án, thẩm phán đã nói rằng những biểu hiện này chính là bằng chứng cho thấy TJ là một con người kinh tởm và rằng hắn ta thực hiện cuộc thanh trừng trong tâm thế có tính toán trước. Theo đó, thẩm phán nói thêm rằng hành động của hắn ta trước tòa chỉ đơn giản là làm mọi thứ để được chú ý và muốn được đưa lên trang nhất. Cuối cùng, con quỷ này bị tuyên 3 bản án chung thân, tương ứng với 3 sinh mạng mà hắn cướp đi ngày hôm đó. Hắn bị đưa tới viện cải huấn Allen ở Lima, Ohio để thụ án. Nhưng đúng lúc mọi người nghĩ rằng câu chuyện ở đây sẽ chấm dứt thì... Rõ ràng, sau khi bị kết án, TJ chưa bao giờ học được bài học của mình. Hắn luôn gây rắc rối trong tù, đơn cử như bị kỷ luật ít nhất 7 lần vì hành vi tiểu bậy và từ chối thực hiện các nhiệm vụ được giao trong tù. Sau đó, vào khoảng 7 giờ 38 phút tối, ngày 11 tháng 9 năm 2014, TJ và 2 tù nhân khác đã sử dụng một chiếc thang tự chế để leo qua hàng rào, rồi trốn thoát khỏi nhà tù trong giờ giải trí. Đoạn phim này cho thấy chúng chạy vào khu rừng gần nhà tù trước khi lính canh đuổi theo. Tin tức về TJ đào tẩu đã gây hoảng loạn trong khu vực, đặc biệt đối với gia đình các nạn nhân. Những người sợ rằng hắn ta sẽ tiếp tục lên cơn cuồng loạn để săn họ. May mắn thay, hắn ta và các tù nhân khác đã bị tóm lại trong vòng 24 giờ. Sau đó, hắn đã bị chuyển đến một nhà tù có mức độ an ninh tối đa, tên là Youngstown, Ohio. Khi ở đó, TJ bị giam 23 giờ một ngày, hắn chỉ được 1 giờ giải trí. Vậy bạn nghĩ động cơ của TJ là gì? Hãy cho tôi biết ở bên dưới phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại vào ngày mai. Đây là Obdulia Sanchez. Vào năm 2017, cô ấy đã thực hiện một loạt hành động tồi tệ dẫn đến cái chết của em gái mình. Không dừng lại ở đó, thay vì kêu gọi sự giúp đỡ, cô đã phát trực tiếp trên Instagram, quay lại sự việc khủng khiếp cho cả thế giới xem. Tại sao cô ấy lại làm như vậy? Và tại sao Obdulia luôn tự chuốc lấy rắc rối? Giờ đây, chúng ta hãy khám phá kỹ trường hợp của Obdulia Sanchez, cô gái đã phát trực tiếp cái chết của em gái mình trên đường cao tốc. Obdulia Sanchez đã có một tuổi thơ khá rắc rối. Năm 11 tuổi, cô bị một người thân trong gia đình ép uống rượu, sau đó lạm dụng. Đến năm 13 tuổi, cô bị bắt cóc, thậm chí bị bán đi trong 2 năm. Nơi Sanchez bị ép sử dụng chất cấm và rượu, sau đó phục vụ cho những kẻ muốn thỏa mãn. Điều này khiến cô trở nên phụ thuộc hoàn toàn vào chúng. Vài năm sau đó, cô phải ra tòa vị thành niên vì lái xe không có giấy phép. Cuối cùng, được đưa vào một chương trình phục hồi chức năng. Theo luật sư của Obdulia, cô ấy sau đó đã trở lại, hòa nhập và có được bằng tốt nghiệp trung học. Đó là điều thực sự đáng mừng. Sanchez ghép những mảnh vỡ trong quá khứ lại với nhau, hy vọng vào viễn cảnh tương lai tươi sáng hơn. Nhưng khi 18 tuổi, Obdulia chuyển đến sống cùng gia đình ở Stockton, California, Hoa Kỳ. Mọi thứ bắt đầu tan vỡ vì cô tái nghiện, và điều này sẽ dẫn đến việc tạo ra một loạt những quyết định tồi tệ,
hủy hoại không chỉ cuộc đời bản thân mà còn cả cuộc sống của cả gia đình cô. Obdulia sống cùng với cha mẹ, đó là Gloria Sanchez và Nicandro Sanchez. Bên cạnh đó có cả 3 chị em khác, Jacqueline, Eveline và Nicandro Jr. Jacqueline khi đó mới 14 tuổi, được mô tả là một người dũng cảm và thông minh. Cô gái có tương lai tươi sáng, có ước mơ du lịch thế giới và trở thành một diễn viên hoặc ca sĩ nổi tiếng. Cô gái tuổi teen Jacqueline luôn xuất hiện trên mạng xã hội, đặc biệt là Instagram, nơi cô gặp Manuela Serra, 14 tuổi. Cả hai có rất nhiều điểm chung, họ nhanh chóng trở thành bạn bè. Điều này xảy ra khi Jacqueline sắp bước sang tuổi 15, cô đang chuẩn bị cho bữa tiệc sẽ diễn ra vào cuối tuần. Nhưng thật đáng buồn, cô ấy sẽ không sống đủ lâu để nhìn thấy ngày đó. Vào tối thứ Sáu ngày 21 tháng 7 năm 2017, Obdulia và Jacqueline đã đến Fresno để đón Manuela về dự một đám cưới. Đang lái xe trở về, Obdulia bắt đầu phát trực tiếp trên Insta. Có thể thấy cô ấy đang lái xe và đọc rap theo nền nhạc. Ở ghế sau, Jacqueline và Manuela đang cười khúc khích, chụp ảnh đăng Insta. Obdulia dường như đang quá phân tâm khi phát trực tiếp, đến nỗi cô ấy quên mất mình đang lái xe khi rời tay khỏi vô lăng. Chuyện gì đến cũng sẽ đến. Đột nhiên, chiếc xe bắt đầu chệch khỏi đường cao tốc. Obdulia cố gắng đánh vô lăng thì chiếc xe lao thẳng sang hướng bên kia của làn đường và đâm xuyên qua hàng rào thép gai. Mọi thứ diễn ra chỉ trong vài giây. Khoảnh khắc ấy, tiếng la hét thảm thiết của các cô gái vang lên. Sau đó là tiếng kim loại va chạm của chiếc ô tô bị lật ngửa. Điều đáng tiếc đã xảy ra. Jacqueline và Manuela trước đó không hề thắt dây an toàn. Cả hai đều bị văng ra ngoài chiếc xe. Một hồi sau, giọng nói của Obdulia vang lên. Cô đang gọi tên em gái mình, Jacqueline, làm ơn hãy tỉnh lại. Sau đó, cô ấy nhấc điện thoại vẫn đang livestream lên và làm điều hoàn toàn không thể tưởng tượng được. Obdulia cho những người theo dõi Insta của mình thấy mặt Jacqueline. Khi đó em gái cô chỉ còn là một cái xác vô hồn nằm trên bãi cỏ. Thay vì gọi trợ giúp, cô ấy liên tục ghi lại cảnh tượng khủng khiếp và nói rằng bản thân cô biết sẽ phải vào tù vì điều này, khi hàng ngàn người đang dõi theo buổi phát trực tiếp. Obdulia quỳ bên cạnh thi thể em gái, nói rằng em yêu, tôi không cố ý giết em. Một trong những người đang xem đoạn video khủng khiếp này, người phụ nữ tên Mary Hernandez, cô ấy đã quay màn hình lại toàn bộ và đăng nó lên Facebook. Đúng như mong đợi, video đó trở nên viral. Đây cũng chính là lý do vì sao gia đình Sanchez biết rằng Jacqueline đã chết. Em gái 12 tuổi, Evelyn, là người đầu tiên trong nhà xem đoạn video khủng khiếp đó. Điều khó khăn nhất mà cô em gái Evelyn sắp phải đối mặt là phải kể chuyện đó cho cha mẹ mình nghe. Ông bà Sanchez sau đó đã gọi điện cho chính quyền để xác nhận tin bi thảm của con gái họ, Jacqueline. Nhưng từ đó, họ nhận thêm một tin sốc. Cô con gái Obdulia của họ đã bị bắt giữ trước cái chết của em gái Jacqueline. Không cần phải nói quá nhiều, gia đình Sanchez đã hoàn toàn tan vỡ chỉ trong một ngày. Không chỉ trước cái chết của Jacqueline, họ không thể tin rằng Obdulia phải chịu trách nhiệm về những gì đã xảy ra. Họ bảo vệ cô ấy một cách quyết liệt, nói rằng đó chỉ là tai nạn. Manuela, người bạn đồng hành trên chiếc xe kinh hoàng ngày hôm đó, cô may mắn chỉ bị thương nặng ở chân. Manuela lên tiếng bảo vệ, nói rằng Obdulia không có lỗi về bất cứ điều gì xảy ra. Nhưng lúc này các nhà điều tra đã có quá đủ bằng chứng để buộc tội Obdulia rằng cô bị cáo buộc tội ngộ sát khi lái xe trong khi say rượu. Trong đoạn video trước ngày xảy ra tai nạn, có một lần Obdulia đang điều khiển xe, có một chiếc xe màu đen đi qua phía trước. Khi đó ngồi bên cạnh là Jacqueline. Cô đã di chuyển cánh tay của mình đột ngột và hét lên rằng chị sẽ giết em mất. Và đó có vẻ chính xác là những gì Obdulia sẽ làm trong tương lai. Sau khi bị bắt, cảnh sát kiểm tra nồng độ cồn trong máu Obdulia. Nó lên tới 106, vượt quá giới hạn cho phép. Bất chấp bằng chứng chống lại cô, Obdulia không nhận tội với các cáo buộc. Luật sư chỉ định của cô lập luận rằng mặc dù thân chủ của mình đã thừa nhận trong video rằng đã giết em gái, nhưng không rõ liệu có thực sự đây là phạm tội hay không. Luật sư tuyên bố rằng Obdulia cảm thấy khủng khiếp về những gì đã xảy ra. Cô ấy suy sụp hoàn toàn. Luật sư cũng nói về tuổi thơ tồi tệ của Obdulia, rằng không ai có quyền phán xét cô ấy vì họ không thể biết những gì cô đã trải qua. Khi vụ án được đưa ra xét xử, Obdulia đã thay đổi lời khai của mình, rằng hôm đó khi tai nạn kinh hoàng xảy ra, cô đã vừa livestream vừa gọi cấp cứu.
Obdulia nói rằng làm thế vì chỉ muốn nhiều người biết tới hơn và nhanh chóng tới hỗ trợ. Cô ấy giống như người bạn thân của tôi vậy. Cô ấy giống hệt tôi. Bất cứ khi nào nhìn cô ấy, tôi có cảm giác như đang nhìn vào chính mình. Thật buồn khi cô ấy ra đi. Obdulia nói thêm. Tôi quay đoạn video đó vì tôi biết mình có hơn 5.000 người theo dõi. Đó là cách duy nhất để tôi có thể quyên tiền để tổ chức tang lễ cho em tôi. Vì nhà tôi không giàu tí nào. Chứ thực lòng tôi không hề muốn làm như vậy. Gia đình Sanchez đã lập một trang gây quỹ cho đám tang của Jacqueline và họ đã quyên góp được 12.000 đô la. Obdulia ở trong trại tạm giam nên không biết điều đó. Cô tỏ ra đau đớn trước những gì đã gây ra cho gia đình mình, nói lời xin lỗi vì đã quay video đó, cảm thấy bản thân thật kinh khủng. Obdulia liên tục cố gắng biện minh cho hành động của mình và nói rằng bản thân không thường xuyên phát trực tiếp khi lái xe. Thật sốc khi Obdulia vẫn không hiểu những gì mình đã làm là sai, ngay cả khi em gái cô qua đời. Obdulia viết một lá thư dài 4 trang gửi cho một đài truyền thông địa phương với nội dung giải thích về hành động của mình ngày hôm đó, nói về việc cô muốn thu âm một album về sự nguy hiểm, về việc sử dụng điện thoại khi lái xe, dành tặng nó cho em gái đã khuất. Obdulia cũng nói về ước mơ của mình, muốn trong tương lai được diễn thuyết ở trường trung học về sự nguy hiểm của việc uống rượu và lái xe. Rồi một ngày nào đó, mở được phòng tập boxing với cha mình. Sau đó, dựng một bức tượng ở Stockton để tỏ lòng kính trọng, tưởng nhớ tới Jacqueline. Ở cuối bức thư, cô viết: Tôi biết tôi xứng đáng bị như vậy. Về nhà, tôi muốn đến thăm mộ của Jacqueline mỗi ngày. Trước khi nghe tuyên án, Obdulia đọc một lá thư đầy xúc động, bày tỏ sự hối hận của mình, nói rằng cô xứng đáng nhận hình phạt. Obdulia cũng xin lỗi cha mẹ mình, nói rằng cô đã mệt mỏi vì làm tổn thương những người yêu thương. Mặc dù cha mẹ và cả luật sư đều yêu cầu Obdulia nhận được hình phạt quản chế tại nhà, nhưng cuối cùng Obdulia bị kết án 6 năm 4 tháng tù. Nhưng các bạn xem đến đây thì đừng đi đâu càng, vì câu chuyện vẫn còn tiếp diễn. Nào, quay trở lại về những điều Obdulia đã dự định trước đó. Chúng ta sẽ thấy đó chỉ là những lời nói suông, vì sau khi ngồi tù một thời gian ngắn, Obdulia đã được trao cơ hội tạm tha sau 2 năm. Thay vì được học bài học và cố gắng sửa đổi bản thân, Obdulia lại gặp rắc rối chỉ sau 1 tháng kể từ ngày được thả. Vâng, cách quay trở lại với cộng đồng của Obdulia thực sự khiến chúng ta phải kinh ngạc. Không chỉ vi phạm luật giao thông, thậm chí còn buộc cảnh sát tham gia vào một cuộc rượt đuổi ô tô nguy hiểm khi vẫn đang được tạm tha. Obdulia thậm chí không đợi công chúng kịp quên mặt mình. Rất nhanh chóng, cô ta trở lại khắp các mặt báo một lần nữa. Nhưng thời điểm này, Obdulia không còn là một thiếu niên hay khóc lóc nữa. Bây giờ, cô ta đã xăm tên em gái mình lên cổ và có cái nhìn lạnh lùng, xa cách. Điều đó cho thấy Obdulia không còn quan tâm đến tương lai của mình nữa. Obdulia sau đó bị buộc tội lái xe sai luật, vi phạm lệnh tạm tha và còn mang theo một khẩu lục ngắn đã nạp đạn. Nhưng điều thú vị là lần này, ngay cả khi vì tái phạm, cha cô vẫn ở đó để bảo vệ con gái. Xuất hiện trong phiên điều trần, thẩm phán tuyên bố rằng Obdulia được chẩn đoán mắc chứng rối loạn lưỡng cực và cần điều trị thay vì ở tù. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Ý kiến của bạn về vụ án này thế nào? Hãy bình luận ở bên dưới. Và bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại vào ngày mai. À quên mất, hãy nhớ like và đăng ký kênh. Xin cảm ơn. There was a very large or a very loud sort of thud sound, like a pounding or a thud, accompanied by a pretty loud scream. Other sound that I heard at that same time or right after was sort of an expulsion of air, like the air was knocked out of somebody. Cha mẹ của Sydney Powell đã cho con vào đại học. Họ thực sự vui mừng cho cô ấy. Người con đã từng là một học sinh trung học xuất sắc. Cô là người có nghị lực và ba mẹ chính là hình mẫu to lớn cho Sydney. Cô và mẹ Brenda giống như những người bạn thân. Mọi người đều nói rằng Brenda đã truyền cảm hứng cho con gái trở thành một người chăm chỉ và tốt bụng, và rằng Sydney sẽ có một sự nghiệp tươi sáng phía trước. Nhưng có điều gì đó không ổn xảy ra ở trường đại học và Sydney đã giữ kín bí mật này cho riêng mình. Tất cả những bí mật, dối trá và xấu hổ cứ thế chồng chất cho đến khi điều kinh hoàng nhất xảy ra. Lúc đó thì đã quá muộn để cứu chữa. Tại sao Sydney lại giết mẹ mình, người mà cô coi là bạn thân, là thần tượng? Tại sao cố vấn đại học của cô ấy
lại vô tình nghe được vụ việc kinh hoàng qua điện thoại. Và bây giờ Sydney đang ở đâu? Chúng ta sẽ cùng nhau đi giải quyết những câu hỏi này trong video ngày hôm nay. Vào ngày 3 tháng 3 năm 2020, Stephen Powell vội vã trên đường đi làm về. Ông nhìn thấy con gái mình về nhà trên ứng dụng theo dõi của cả gia đình. Ông muốn biết tại sao con gái Sydney của mình lại về sớm như vậy, và tại sao ngay từ đầu cô không đến trường đại học. Người cha cảm thấy đã đến lúc họ cần có một cuộc nói chuyện chân thành về chuyện học hành. Cô nói mình đang gặp một số rắc rối ở trường và bản thân cô vẫn đang tham gia một số lớp học. Cha của cô khi nghe những điều này cũng rất bình tĩnh. Nhưng Sydney đang cảm thấy rất buồn, buồn hơn bất cứ ai. Cô ấy có vẻ khó chịu với chính mình. The only thing that I knew is when I tried to sign on to the like their whatever app that they have on the website, it kept kicking me out. Why were you trying to get into that portal? Seeing because the 529 plan didn't cover all the tuition for the year, so I had to make a personal check. Stephen nhìn thấy con gái mình lạc lõng và sợ hãi. Đầu tiên, cách giải quyết mà ông nghĩ ra là gọi cho vợ mình, Brenda Powell. Brenda Powell đang làm việc tại bệnh viện nhi đồng. Stephen chắc chắn vợ mình có thể xin phép dành ra 1 giờ để nói chuyện với con gái về những khủng hoảng. Brenda là bác sĩ điều trị cho trẻ em và thanh thiếu niên mắc bệnh ung thư. Bà đã làm công việc này suốt 28 năm và rất thành công. Do đó, bà cũng rất xuất sắc trong việc giải quyết các tình huống liên quan đến cảm xúc và hướng dẫn mọi người vượt qua khó khăn. Nên Stephen nghĩ rằng vợ của mình là người phù hợp để nói chuyện với con gái. Vào ngày hôm đó, sau cuộc gọi ngắn ngủi, Brenda đồng ý về nhà khoảng 1 giờ rồi sẽ quay lại làm việc. Nhưng lúc này, Stephen cũng phải quay trở về công ty và ông ấy đã rời đi trước khi vợ quay trở về nhà. Nhưng cả hai vẫn giữ liên lạc qua tin nhắn. Lúc 12 giờ 41 phút trưa, Stephen đã gửi cho vợ tin nhắn cuối cùng. Brenda lúc này đã trở về nhà, sắp nói chuyện với con gái để thoát khỏi cơn khủng hoảng. Sydney trước đó đã nói dối bà rất nhiều. Sau đó, bà sẽ chết. Brenda Powell sinh vào tháng 3 năm 1969, sống ở Akron, Ohio, Hoa Kỳ, từ khi là một thiếu niên. Sau khi tốt nghiệp đại học, bà bắt đầu làm chuyên gia về đời sống trẻ em trong khoa ung thư huyết học tại Bệnh viện Nhi đồng Akron. Trong khi đó, bà đã gặp một người đàn ông tên Steven. Hai người kết hôn và có với nhau 2 đứa con, Sydney và Andrew. Cáo phó của nạn nhân ghi rằng chồng và các con của Brenda là ánh sáng cuộc đời bà ấy, và bà đã cống hiến hết mình cho chúng vô điều kiện. Bà mang nghị lực và sự quan tâm đến gia đình và những đứa trẻ, nơi bà gặp ở nơi làm việc. Brenda thành lập chương trình ung thư dành cho thanh thiếu niên. Bà ấy lên kế hoạch cho cả gia đình và cùng họ ăn mừng trong mọi thành công. Cung cấp sự chăm sóc và các mối quan hệ phát triển đã góp phần tạo nên những khoảnh khắc riêng tư đáng nhớ. Nó sẽ tồn tại suốt đời. Ảnh hưởng của bà ấy lan rộng khắp cộng đồng trẻ em ở Akron. Và ngoài ra, bà ấy còn là một người bạn xinh đẹp, được nhiều người quý mến. Brenda là một người phụ nữ xuất sắc. Bà muốn con mình có cuộc sống tương tự. Và Sydney, cô chị cả, cũng là một học sinh giỏi tại trường trung học St. Vincent St. Mary ở Akron. Cô cũng rất thân thiết với mẹ, nên Brenda chắc chắn rằng con gái mình sẽ có một sự nghiệp tươi sáng phía trước. Sau khi tốt nghiệp trung học, cô và gia đình đã chọn vào Mount Union. Đó cũng là một trường đại học yêu thích của cô. Chỉ cách nhà 45 phút lái xe, Sydney cũng muốn ở gần mẹ Brenda và những người thân yêu của cô ở Akron. Không có gì ngạc nhiên khi Sydney nhận được học bổng của Tổng thống vào năm 2018. Đây là học bổng toàn phần 4 năm, hỗ trợ học phí, ăn ở và sinh hoạt ở trường. Gia đình rất phấn khởi, không chỉ vì Sydney được đảm bảo có một cuộc sống và học tập tuyệt vời, mà cô còn được ở gần với cha mẹ. Cho dù bất cứ khi nào Sydney cảm thấy nhớ nhà thì luôn có thể về. Mặt khác, khi nhớ con, Brenda sẽ chủ động đến thăm vào thời điểm con gái thực sự có thời gian. Brenda và Sydney đều coi đối phương là người tốt nhất. Khi bắt đầu học đại học, hai mẹ con vẫn cứ thường xuyên gọi điện, nói chuyện với nhau hàng ngày.
thậm chí gặp mặt vài tuần một lần. Điều tốt đẹp cứ thế đến, Sydney cảm thấy vui khi thuê được phòng ký túc chung với cô bạn thân thời trung học, đó là Lauren. Còn điều gì tuyệt hơn khi vẫn có thể chơi với bạn thân tại trường đại học. Và cứ thế, mọi chuyện có vẻ ổn trong một năm rưỡi đầu tiên. Sydney sẽ về thăm nhà khi được nghỉ, rồi nói với cha mẹ cô rằng mọi thứ thật tuyệt vời. Sydney kể rằng mình luôn vui vẻ với những người bạn mới, nhất là cô bạn thân Lauren. Nhưng bởi Sydney đã lớn, giờ đây trường đại học cũng không chia sẻ điểm số với cha mẹ, ngay cả khi họ là người thanh toán các hóa đơn. Nên cha mẹ của Sydney cũng làm theo như vậy, không kiểm tra, bám sát tình hình học tập của cô ấy. Cho đến đầu năm 2020, khi Sydney theo đúng mốc thời gian thì đang học kỳ 2 của năm 2, cha cô ấy quyết định đăng nhập vào cổng thông tin trường đại học của con để thanh toán thêm một số hóa đơn. Ông ấy rất ngạc nhiên khi thấy tài khoản đã bị khóa. Đây là lần đầu tiên ông Steven nghĩ có thể có chuyện gì đó xảy ra với con gái mình. Khi ông hỏi con gái tại sao tài khoản của con đã bị từ chối, Sydney nói rằng có lẽ đó là một lỗi quản trị nào đó. Vào ngày 25 tháng 2 năm 2020, Brenda đã nhắn tin cho con gái mình rằng tại sao bà ấy luôn cảm thấy như đang bị lừa dối và nói rằng con cần đạt điểm số tốt để giữ học bổng của mình. Sydney ngay sau đó đã trả lời rằng điểm số của mình là tốt và không quên nói lời cảm ơn mẹ đã quan tâm. Brenda có cảm giác ngờ ngợ, nhưng thực sự trong thâm tâm bà ấy muốn tin tưởng con gái mình, bởi lúc này con đã lớn, bà không muốn xâm phạm quá sâu vào quyền riêng tư của Sydney, chỉ muốn định hướng cho con đi đúng con đường để có những bước đi vững chắc cho tương lai. Càng dần, cha mẹ cô ấy càng ngày càng nghi ngờ có điều gì đó đã xảy ra và cô con gái đang trốn tránh sự thật. Vào ngày 3 tháng 3, Steven vẫn chưa đăng nhập được vào tài khoản của trường. Sydney đã hứa sẽ giải quyết lỗi này, nhưng trên thực tế, ông nhận thấy con gái đã có quá nhiều thời gian để giải quyết chuyện đó và ông không ngừng suy đoán là con đang nói dối. Cuối cùng Steven đã trực tiếp gọi điện đến văn phòng trường. Quá sốc và thất vọng nên mới có cảnh như ở đầu video tôi đã nói, rằng ông đã kiểm tra ứng dụng Home 360. Đó là ứng dụng theo dõi mà gia đình sử dụng trong nhiều năm. Và từ lúc Sydney vào đại học, họ đã ngừng sử dụng. Steven quyết định xem qua, thấy rằng con gái không ở trường mà đang ở nhà riêng của hai vợ chồng. Tuy đang đi làm, nhưng ông quyết định lao về nhà để đối mặt với con. Khi nói chuyện, Sydney đã suy sụp và giải thích rằng bản thân đã bị đuổi học vào tháng 12 năm 2019. Khi đó, cô ấy đã trượt 3 hoặc 4 lớp. Không ai biết về điều đó, ngay cả người bạn thân nhất của cô, Lauren cũng vậy. Nhận thấy mình không có khả năng giải quyết vấn đề vì con gái đang vô cùng suy sụp, thế nên Steven mới gọi vợ trở về để cùng con vượt qua khủng hoảng. Sau đó, ông trở lại nơi làm việc. Khi trao đổi nhanh qua điện thoại với chồng, Brenda lo lắng và khá khó chịu. Bà nghĩ hai mẹ con rất thân với nhau. Tại sao Sydney có thể nói dối bà trắng trợn và lâu đến như vậy? Cho đến 12 giờ 15 phút trưa, vài phút sau khi Steven đi làm, bà trở về nhà và để lại tin nhắn thoại cho văn phòng hành chính của trường đại học. Cho đến 12 giờ 36 phút trưa, quản trị viên trường đại học Michelle Gaffney và Dean Fraser đã gọi lại sau khi nghe được tin nhắn thoại của Brenda. Dean Fraser was sitting at his desk and I was sitting next to it. He dialed. The phone was answered and Mrs. Powell answered. So Dean Fraser was speaking and simply said, Brenda, this is Dean Fraser. I'm sitting here with Michelle Gaffney, our associate dean of students. We're returning your call, and that's about as far as we got. There was a very large or a very loud sort of thud sound, like a pounding or a thud, accompanied by a pretty loud scream. Other sound that I heard at that same time or right after was sort of an expulsion of air, like the air was knocked out of somebody. Vâng, đây là Brenda Powell. Đây là những lời cuối cùng của bà ấy. Đầu dây bên kia điện thoại, Michelle và Dean kinh hoàng lắng nghe một số âm thanh, những tiếng va đập và tiếng hét lớn kéo dài. Miss Gaffney, did you recognize that voice on the line? Yeah. Okay, was that Brenda Powell? It was not Brenda. Who did you recognize that voice? I was sure it was Sydney. Both Dean Fraser and I looked at each other and sort of shook our heads at each other. And he then said,
Sydney, I think this is you. Brenda thậm chí còn chưa nhận được lời giải thích từ con gái Sydney khi mẹ cô đã chết bằng 6 phát đập từ chiếc chảo. Sau đó cuộc gọi kết thúc. Michelle đã gọi lại 2 lần. Lần đầu tiên không có ai nhấc máy. Lần gọi thứ hai, đã 3 phút trôi qua kể từ khi nghe được âm thanh kinh dị. Đầu dây bên kia đã nhấc máy. Lần này người gọi là Dean. Đầu dây bên kia trả lời rằng vâng, đây là Brenda. Sau đó cuộc gọi bị gián đoạn. Michelle và Dean đã gọi cho 911. Nếu trước đó người ta nghĩ Sydney là một cô gái ngoan ngoãn, thì hiện tại cô đã trở thành một bậc thầy nói dối. Khi cảnh sát đến hiện trường, họ nhìn thấy một cửa sổ vỡ. Sydney đang khóc. Cô nói với mọi người rằng Brenda đã bảo cô mau chạy trốn khỏi nhà vì có ai đó đã đột nhập trái phép. Cảnh sát đã lặng đi trong vài giây, bởi đầu tiên có những vết máu đỏ trên khắp cửa sổ bị vỡ. Họ suy đoán là cửa sổ vỡ sau khi tội ác xảy ra. Thứ hai, theo kịch bản thì Brenda đã bảo con gái mình chạy đi, trong khi cô ấy vẫn chưa ra khỏi nhà. Và hắn ta chỉ lấy mạng mỗi Brenda. Rõ ràng là Sydney đã giết người mẹ tội nghiệp, sau đó ở lại và cố gắng che đậy cho bản thân. Hàng loạt những lời nói dối bệnh hoạn liên tiếp diễn ra, cho đến khi cô ta không thể trốn chạy sự thật. Khi cảnh sát tìm thấy Sydney ở nhà, cô đã luôn tỏ ra bị kích động, sau đó rơi vào trạng thái hoảng loạn. Tại hiện trường, một chiếc chảo gang và một con dao bít tết nằm trên sàn phòng ngủ chính. Cả hai chứa đầy chất lỏng màu đỏ. Đó là một cuộc tấn công điên cuồng. Một thứ gì đó khiến tôi liên tưởng đến động vật bị dại. Là một người với danh nghĩa là con gái, cũng như người bạn tốt của Brenda. 6 nhát chảo và gần 30 nhát dao giáng xuống. Thế là quá đủ để tước đoạt mạng sống bà mẹ ruột tội nghiệp. Trong phiên tòa xét xử Sydney, toàn bộ câu chuyện đã được tiết lộ rằng Sydney gặp rắc rối ở trường đại học. Không biết do thích ngủ nướng hay có vấn đề khác xảy ra, nhưng điểm số của cô ấy càng ngày càng giảm. Cho đến tháng 12 năm 2019, Sydney đã bị đuổi học sau khi trượt 3 lớp. Điều này có nghĩa là cô phải ra khỏi ký túc xá. Tuy nhiên, Sydney cư xử như chưa có chuyện gì xảy ra. Cô về nhà vào kỳ nghỉ đông, nói với cha mẹ là mọi chuyện đều ổn, rồi quay trở lại ký túc xá, giả vờ như vẫn là sinh viên. Lauren, bạn thân của cô, cũng không biết gì cả. Thời điểm đó, Michelle đã gọi Sydney đến văn phòng của mình để nói với cô ấy rằng cần thu dọn đồ đạc ở ký túc để rời đi. Sydney quay trở lại, nói với cô bạn Lauren rằng mình sẽ nghỉ học một thời gian để giải quyết một số chuyện. Sau đó Sydney sống trong khách sạn cho đến ngày 3 tháng 3 năm 2020. Khi đó cô đã hết tiền. Đó cũng là ngày mà mọi chuyện vỡ lở. Luật sư của Sydney lập luận rằng thân chủ của mình không có tội vì cô có vấn đề về thần kinh. Trong lúc cướp đi mạng sống của mẹ thì cô đang ở trạng thái tâm thần. Vào tháng 9 năm 2023, trong phiên tòa xét xử Sydney, 3 bác sĩ do bên bào chữa đưa ra nói rằng Sydney mắc chứng tâm thần phân liệt, rối loạn lo âu kéo dài. Tuy nhiên, bác sĩ của bang do bên công tố đưa ra nói rằng điều đó không đúng. Sau khi đánh giá Sydney, họ kết luận cô ấy chỉ mắc vấn đề rối loạn lo âu, và điều đó không có nghĩa là cô có thể trốn tránh trách nhiệm về những gì đã làm. Ngày 20 tháng 9, Sydney Powell bị kết tội giết người và giả mạo bằng chứng. Cô bị kết án tù chung thân. Sydney chưa bao giờ có dấu hiệu của các vấn đề sức khỏe tâm thần. Trước khi tốt nghiệp trung học, cô là một học sinh thẳng thắn, được mô tả là có sức hút và hòa đồng. Thời điểm ngày 3 tháng 3, Sydney đã bình tĩnh nói dối gia đình và bạn bè về tình hình ở trường của mình. Cô điềm tĩnh và hoàn thành các công việc hàng ngày như bình thường. Không ai chứng kiến sức khỏe tâm thần của Sydney suy giảm hay bất kỳ giai đoạn loạn thần nào. Trước đó, Sydney cũng đã tìm trên Google cách giết một ai đó và mất bao lâu để máu chảy hết. Thời điểm tìm kiếm là vài ngày trước khi án mạng xảy ra. Nó cho thấy toàn bộ hành vi của cô ta là có sự tính toán. Cô đã trực tiếp xuống tay khi mọi chuyện chuẩn bị vỡ lở với mẹ. Và Sydney đã cố gắng hết sức để đánh lừa cơ quan thực thi pháp luật. Không có điều nào trong số này phù hợp với chứng rối loạn tâm thần. Theo bác sĩ tâm thần Todd Grande, Sydney đã quen với việc đoạt được mọi thứ cô ấy muốn. Khi còn học đại học, cuộc sống trở nên phức tạp hơn. Không chịu chấp nhận hậu quả, cô muốn mọi người sống theo ảo tưởng của mình, từ chối chia sẻ thất bại với những người thân thiết. Và rồi vào ngày 3 tháng 3, những thất bại dồn nén bắt đầu ập xuống.
bị đuổi học, đuổi khỏi ký túc, tiền mặt cũng hết. Cha phát hiện ra những lời nói dối. Sự xấu hổ của cô ta đã lên đến đỉnh điểm. Và cuối cùng, cô trút sự tức giận, xấu hổ và thất vọng lên chính mẹ đẻ của mình. Có thể Sydney coi Brenda là nguồn áp lực, bởi bà là người hơn ai hết muốn cô thành công trong cuộc sống. Trong khi những giọt nước mắt của Sydney rơi xuống lúc tuyên án, có vẻ như nước mắt ở đây là thật. Nhưng mà ai biết được chúng có được dành cho mẹ hay dành cho chính bản thân cô. Thật đau lòng khi nghĩ rằng một người tốt bụng như Brenda lại phải chịu một kết cục tàn bạo như vậy dưới bàn tay của người bà yêu thương nhất. Thật đáng sợ khi nghĩ rằng ai đó trong chính ngôi nhà của bạn có thể che giấu những suy nghĩ ác quỷ một cách hoàn hảo trong nhiều tháng. Cho dù Sydney có phải ngồi tù bao nhiêu năm thì Brenda và một gia đình tan vỡ, chắc chắn rằng không ai có thể bù đắp được. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Bạn có nhận định gì về vụ án này? Xin hãy bình luận ở bên dưới. Đừng quên like và đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại ở vụ án tiếp theo. I said a lot of things because I loved him. She said that everyone knew that the girl was a tramp and a slut, and that she deserved to die. She banged her head against the floor and she kept yelling, "Kill her, kill her, kill her." Nhìn vào cặp đôi trai tài gái sắc David Graham và Diane Zamora, 18 tuổi, chúng ta có thể chọn họ làm nhân vật chính của bất kỳ bộ phim nào của thập niên 90. Cả hai đều là những người đầy tham vọng, đang đắm chìm trong tình yêu. Với tất cả bạn bè trung học của họ đều nhận xét, cả hai là một cặp đôi vô cùng hạnh phúc, với tương lai tươi sáng làm việc trong quân đội. Khi cả hai bị bắt vì cáo buộc giết người vào năm 1996, tất cả đều bị sốc và không tin đó là sự thật. Mọi người cho rằng có lẽ chính quyền đã có sự nhầm lẫn. Nhưng ngay sau đó, David và Diane vui vẻ thú nhận rằng chính bản thân họ là kẻ thù ác, rằng không ai có thể chen chân vào cuộc tình của cả hai. 20 năm sau, Diane Zamora cố gắng lật lại lời thú tội của mình và chứng minh cô không hề liên quan đến cái chết đó. Diane vẫn không nhận trách nhiệm sau ngần ấy thời gian. Cô muốn đánh lừa thẩm phán. Hôm nay, chúng ta sẽ xem chuyện gì đã thực sự xảy ra vào đêm định mệnh tháng 12 năm 1995. Đây sẽ là toàn bộ câu chuyện về Adrienne. Buổi sáng ngày 3 tháng 12 năm 1995, một người nông dân đang lái xe dọc theo con đường hoang vắng ở Texas, Hoa Kỳ. Anh đã bất giác nhìn thấy một thứ gì đó. Dụi mắt nhiều lần, anh nhận ra đó có vẻ như là một thi thể nằm trên mặt đất, sau hàng rào dây thép gai. Anh ta dừng xe lại và đi tới để kiểm tra. Nhìn gần hơn, anh thấy thi thể này không thể nhận dạng được. Hoảng hốt trước cảnh tượng kinh hoàng, người nông dân nhanh chóng gọi điện đến số 911. Trong vòng vài giờ, chính quyền đã xác định thi thể là Adrienne Jones, gọi tắt là AG, một học sinh trung học 16 tuổi năm thứ hai ở thị trấn Mansfield, phía đông nam Fort Worth. Mansfield là một thị trấn nhỏ với rất nhiều gia đình trẻ vào những năm 80 và 90. Năm 1984, đang tìm một nơi an toàn để sinh sống, Bill Jones đã cùng vợ là Linda và 3 đứa con, AG cùng 2 em trai, chuyển đến Mansfield từ khu vực Dallas. AG được gia đình nuôi dưỡng theo những quy tắc khá nghiêm ngặt. Cha cô ấy, Bill nói, tôi thực sự cảm thấy rằng nếu chúng tôi có một số quy tắc để giúp con gái tránh xa những cám dỗ tuổi teen, thì chúng tôi sẽ ổn. Vào mùa thu năm 1995, ông cho phép con gái mình ra ngoài quá 9 giờ tối, và quy tắc ấy chỉ áp dụng vào cuối tuần. Nếu AG nói với ông rằng mình sẽ đi xem phim hoặc tới đâu chơi với bạn bè, ông thường bắt cô xuất trình cuống vé hay hóa đơn khi về nhà để chứng minh mình đã ở đâu. Bin thậm chí còn đóng đinh cửa sổ phòng ngủ để cô không thể lèn ra khỏi nhà vào ban đêm. Do đó, AG tập trung vào việc học và niềm đam mê thể thao. Khi bị chấn thương đầu gối vì chơi cho đội bóng đá nữ, cô ấy quyết định tham gia đội chạy Việt dã để có thân hình đẹp hơn. Theo mẹ cô, Linda, AG cũng là một người rất thích được tán tỉnh. Khi tôi hỏi cô ấy tại sao phải vất vả trang điểm như vậy trước khi ra khỏi nhà, cô ấy nói, mẹ ơi, con không bao giờ biết con có thể gặp ai. Khi biết được điều này, các thám tử đã xem xét kỹ mối tình tiềm năng nào có thể là động cơ giết chết AG. Nhưng cuối cùng không có kết quả gì. Cô ấy đang hẹn hò với một chàng trai tên Tracy, nhưng mọi thứ giữa họ đều ổn.
Hơn nữa, khám nghiệm tử thi cũng cho thấy không có bằng chứng nào liên quan đến Tracy, mà các điều tra nhận thấy đây giống như một vụ hành quyết, là kết quả của một cơn giận dữ to lớn nào đó. Một thám tử sau đó đã phải nói rằng phải là một kẻ máu lạnh mới có thể bắn vào mặt một cô gái trẻ xinh đẹp từ khoảng cách từ 2 đến 4 feet. Nhưng nếu đây không phải là tên sát thủ hàng loạt, thì có thể kẻ thù ác là ai đó thân quen với AG. Here she is, this beautiful young girl, and she's found in this really wackety place, and you don't know why. What did this young 16-year-old little girl know or do that caused you to hate her that much? Thời điểm ấy, ở thị trấn Manfield, tin tức về cái chết của AG khiến mọi người đều sốc và sợ hãi. Các lãnh đạo của trường trung học đã thiết lập những căn phòng đặc biệt để học sinh gặp gỡ các cố vấn. Một cái cây được trồng để tưởng nhớ AG ngay bên cạnh sân bóng đá của trường. Một số cư dân khác thì đeo giải duy băng để tưởng nhớ cô. Nhưng thực sự lúc đó, không ai biết kẻ nào đã lấy mạng cô gái trẻ xinh đẹp. Mọi người lo ngại rằng cơ quan thực thi pháp luật chưa làm tròn trách nhiệm. Các thám tử đang trong quá trình thu thập manh mối và sự thật sẽ sớm được công khai. Vào tối ngày 2 tháng 12, bà mẹ Linda nghe thấy con gái mình đang nói chuyện điện thoại với bạn trai Tracy. Đang gọi thì có một cuộc gọi chờ khác. AG chuyển cuộc gọi trong 1 phút, rồi sau đó quay lại nói chuyện với Tracy. 10 phút sau, Linda thấy AG nằm trong phòng ngủ của cô. Trông có vẻ lo lắng, mà AG tỏ ra không muốn nói chuyện đó với mẹ. Thế là Linda cũng không hỏi gì thêm, để cho cô ngủ, nhưng không quên nói câu cuối rằng con sẽ có thể chia sẻ với bà vào sáng hôm sau nếu cô muốn. Sáng sớm hôm sau, một trong những đứa con trai của Linda hỏi với mẹ rằng AG đang ở đâu. Sau vài giờ lo lắng thì thi thể của AG bị mất tích đã được người nông dân tìm thấy. Ngày 4 tháng 12, Linda đã nói chuyện với các thám tử về David, người mà con gái cô đã nói chuyện qua điện thoại vào một ngày trước cái chết của cô ấy. Sau đó các thám tử đã liên lạc với huấn luyện viên chạy Việt dã, và ông ấy nói người tên David duy nhất trong đội của ông là David Graham, khi đó 18 tuổi. Anh ta được miêu tả là một chàng trai hoàn hảo. David có một sự nghiệp đầy hứa hẹn trong hải quân. Anh cũng đang yêu một cô gái. I was the good child. I was the one that was supposed to go places. I never got in any kind of trouble. Tên cô là Diane Jamora. Diane được gia đình nhận xét là người có kỷ luật. Mẹ đánh giá cô như vậy bởi Diane sẽ bắt đầu đi học từ trước 6 giờ sáng mỗi ngày. Cha mẹ đều tự hào về cô bởi Diane sẽ sắp sửa bắt đầu một sự nghiệp quân sự. Cô luôn sẵn sàng bởi tính kỷ luật của mình. Cảnh sát đã tìm ra được tín hiệu khả quan khi lấy lời khai của David Graham. Họ hỏi rằng liệu anh ta có nói chuyện hoặc gặp AG vào ngày 13 tháng 12 hay không. Anh ta nói không, chẳng có lý do gì để anh làm vậy. Các nhà điều tra đã tiến hành lấy lời khai từ một số học sinh tại trường AG. Một điều liên tục xuất hiện là các học sinh này đều tin rằng kẻ lấy mạng AG là người trong lớp của cô. Họ lo sợ cho mạng sống của mình. Nhưng bà Linda, mẹ của AG, bà vẫn chắc chắn thủ phạm là David Graham, bởi anh ta đã nói chuyện với con gái bà hơn 1 phút vào đêm hôm đó. Bà không hiểu tại sao lại có cuộc gọi 1 phút vào lúc đêm khuya, và 10 phút sau AG lại cảm thấy lo lắng. Không có dấu vết nào cho thấy AG bị bắt từ trong phòng, mà chính cô đã tự nguyện rời khỏi căn nhà. Điều này có nghĩa là cô ấy rời đi với một người quen. Tuy nhiên, phải mất gần 1 năm thì David và Diane mới bị bắt. Cha mẹ của AG không ngừng yêu cầu cơ quan thực thi pháp luật bắt giữ David, nhưng các thám tử luôn nói rằng họ sẽ cẩn trọng điều tra để tránh mắc sai lầm. You know, you want to know what happened and nobody is talking to you, nobody's answering your question. Đầu tiên, các thám tử đã để ý đến một bạn nữ cùng lớp với nạn nhân. Cô là người có quá khứ bạo lực. Sau đó, họ bắt một chàng trai tên Brian và giam cậu ta trong 3 tuần, cho đến khi cậu vượt qua bài kiểm tra nói dối và thuyết phục các nhà điều tra rằng mình có bằng chứng ngoại phạm vững chắc. Cuối cùng, Brian đã được thả. Đội kiểm lâm Texas và 2 đội cảnh sát đã hợp tác điều tra vào năm 1996, nhưng vẫn chưa thấy có gì khả quan. Vào mùa hè năm 1996, mặc dù Diane Jamora đã gia nhập Học viện Hải quân, tháng 9 năm đó, Diane và David đang ăn mừng kỷ niệm tình yêu của họ, như thể không có chuyện gì xảy ra. David sắp trở thành một phi công chiến đấu, và Diane là một người lính hải quân.
Hai học viên báo cáo cho lãnh đạo học viện về việc bạn cùng phòng của họ là Diane Jamora từng thú nhận đã sát hại Adrian. Diane let the word out to her roommates that in fact she had killed somebody. The conversation went something like this. It looks like you and David over at the Air Force Academy really love each other. Oh yeah, we really do. Would you do anything for each other? Oh yeah. Would you kill for David? Yes, and I already have. Said that everyone knew that the girl was a tramp and a slut, and that she deserved to die. Diane said Adrian deserved to die because she had taken something of hers that she knew belonged to someone else. Ngày 6 tháng 9 năm 1996, Diane bị bắt sau khi rời khỏi trường. 3 ngày sau, David bị bắt ở Colorado. Anh ta bị thẩm vấn 30 tiếng đồng hồ và thú nhận đã sát hại Adrian. Diane cũng nhận tội. Diane và David gặp nhau từ năm 14 tuổi tại một hội nghị tuần tra hàng không dân dụng ở sân bay Spink, gần thành phố Crowley, bang Texas. Hai người bắt đầu hẹn hò khoảng 4 năm sau đó, vào tháng 8 năm 1995. Cặp đôi học khác trường nhưng đều là học sinh ưu tú. Khoảng 1 tháng sau khi chính thức hẹn hò, Diane và David tuyên bố đính hôn với gia đình và dự định kết hôn sau khi tốt nghiệp đại học. Trong mắt mọi người, họ là cặp đẹp đôi và có tương lai rộng mở. Sóng gió ập đến khi David gặp gỡ Adrian trong đội chạy của trường. Trong bản thú tội, David cho biết ngày 4 tháng 11 năm 1995, 1 tháng trước khi vụ án xảy ra, Adrian đề nghị David lái xe chở cô về nhà. Ended up in a car going home together, and instead of going straight home, David took Adrian behind an elementary school, and apparently some clothes came off. Họ không về thẳng nhà Adrian mà dừng xe ở phía sau trường tiểu học để quan hệ. Diane khai rằng khoảng 1 tháng sau, cô hỏi David về những cô gái khác, bao gồm Adrian. Họ cãi vã và David nói đã quan hệ với Adrian. Diane bắt đầu kêu gào và đập đầu xuống sàn, hét lên. David cố gắng làm bạn gái bình tĩnh lại, nhưng Diane tuyên bố cô sẽ tự sát hoặc bỏ David nếu anh ta không giết Adrian. Theo David, hai người lên kế hoạch sát hại Adrian, sẽ trói những quả tạ vào thi thể rồi ném xuống hồ. David gọi điện cho Adrian vào đêm ngày 3 tháng 12 năm 1995, chở cô đến hồ Joe với Diane trốn sau xe. Họ đến nơi lúc 0 giờ 30 phút ngày 4 tháng 12. Khi David dừng xe, Diane bước ra chất vấn Adrian. Theo Diane, Adrian đã thừa nhận và nói cảm thấy tội lỗi. Diane giận dữ, xông tới dùng tạ và báng súng tấn công AG. Trước sự kinh hoàng đó, cô gái đã bỏ chạy, nhưng chỉ với vài bước chân, AG đã gục xuống. Cuối cùng David tiến đến, cầm vũ khí nóng ra, nổ 2 phát vào mặt nạn nhân. Sau đó cả hai trở lại xe. David nói, anh yêu em yêu, bây giờ em có tin anh không? Họ dọn dẹp hiện trường, vứt bỏ quần áo dính máu rồi về nhà. Diane viết vào lịch dòng chữ Adrian 1 giờ 38 phút. Không bị cảnh sát nghi ngờ, David đến học viện không quân ở Colorado Springs và Diane đến học viện hải quân ở Annapolis, Maryland cho tới khi bị bắt. Tuy nhiên sau đó, cặp đôi lật lại lời khai. David nói không giết Adrian nhưng đã giúp che đậy vụ giết người do chính Diane thực hiện. Diane khai rằng David thực hiện vụ giết người một mình. Một khẩu súng ngắn được cho là hung khí được tìm thấy trên gác mái nhà David. Cảnh sát điều tra vụ án trong 9 tháng. Họ tuyên bố David và Adrian không quan hệ tình dục. David đã nói dối Diane khiến cô như phát điên, nhưng không hề giải thích đó chỉ là lời nói đùa vì muốn làm bạn gái ghen tuông. David thừa nhận lời thú tội ban đầu của anh ta là chính xác, đã nói dối về việc quan hệ tình dục với nạn nhân bởi lời khuyên từ luật sư bào chữa. We the jury find the defendant Diane Michelle Zamora guilty of the offense of capital murder. Your punishment is hereby set at life in prison. Ngày 17 tháng 2 năm 1998, bồi thẩm đoàn kết luận Diane phạm tội giết người, nhận án tù chung thân và sẽ đủ điều kiện để được ân xá sau 40 năm. Ngày 24 tháng 7 năm 1998, David bị kết tội giết người và nhận án chung thân. Gần 3 thập kỷ đã trôi qua kể từ cái chết kinh hoàng của AG và dường như chỉ một trong hai người đã thừa nhận trách nhiệm. Tòa án quả thực đã nhìn nhận rằng không có bằng chứng nào cho việc Diane đã chạm vào AG. Nhưng trước đó cô ta thừa nhận là đã giết người và vào năm 1998, tòa cũng chỉ kết luận theo lời thừa nhận đó.
Đây có lẽ là một loạt những lời nói dối không biết xấu hổ. Did you pull the trigger? No. Did you harm Adrian in any way? The only thing I did was pull her hair. I remember at one time they were fighting. I had no physical part in this, even though they tried to prove I did at first. And even though I said I did in that stupid confession, I had no physical part in it, and they proved that in court. Did you ever ask David to kill her? No, but I did wish her dead at one point, and I think that it went from there. But of course I wished him dead. I wished myself dead. Theo chuyên gia pháp y Stan Walter, ông cho biết, Can I envision and see the events in my head as it occurs? If there's something missing that stands out more. I had no physical part in this. There's our surgical denial. And that's when you said you jumped that too, you caught that. Right. Physical part. Well, tell me about the planning part. Tell me about the conversation you and David had. How long before that night had you talked about it? Day, 2 days, 3 days? Had this been planned? Had it been running in your mind? Trong cuộc phỏng vấn với Diane, có một số điều còn thiếu. Khi Diane được hỏi liệu cô có chứng kiến tận mắt những hành động tấn công của David đối với AG hay không, cô ta đã trả lời lặp lại theo những gì mình nói trước tòa vào nhiều năm trước. Cảnh sát cũng nhận ra rằng mô tả của Diane về các sự kiện không khớp với lời thú tội bằng văn bản, nhưng giống hệt với những gì cô đã nói trước tòa. See that happen? No, but I saw his elbow come down. I didn't have my contacts in. Oh, I didn't have contacts or glasses at all. But you were hiding in the back of the car that night. Your parents' Mazda, correct? True. But right there. But think of the butt as a giant eraser. What I've just said, you may not believe this, but phải chăng Diane vẫn đang đấu tranh để có một hình phạt nhẹ hơn? The piece about David striking Adrian, that same action, even where she raised her arm in your interview, it's exact same wording. To me, it sounds like it's a rehearsed segment. Did she cry for help? I didn't hear her. I'm sure she did, but I didn't hear her. How are you sure? Cho đến cuối năm 2023, cô ấy đã ở tù được 27 năm. Cô vẫn hy vọng thuyết phục được thẩm phán về sự vô tội của mình. Thật đau lòng khi Diane không sẵn lòng chịu trách nhiệm về cái chết của AG. Sau suốt những năm qua, hiện giờ cô ta đã 45 tuổi, đã dành hơn nửa cuộc đời mình sau song sắt. Trong một cuộc phỏng vấn khác, cô ta còn đi xa hơn khi nói rằng khi đó cô và David sắp chia tay và David đã nhẫn tâm lợi dụng AG để trói buộc nạn nhân với anh ta. Cả hai người này đều sẽ đủ điều kiện tạm tha vào năm 2036. Nếu họ được trả tự do thì sẽ ở độ tuổi cuối 50. Họ sẽ vẫn được sống, được hít thở bầu không khí khi mà AG không bao giờ có được. Tuy nhiên với việc Diane không có lời xin lỗi và không nhận trách nhiệm thì không chắc cô ta có thể được ân xá hay không. Những năm tháng phải ngồi sau song sắt của Diane và David sẽ không bao giờ bù đắp được sự mất mát của gia đình AG trước những hành động man dợ đã làm với người thân của họ. Theo quan điểm của tôi, cả hai người họ đều không xứng đáng được ra khỏi tù. Trước những điều kinh hoàng mà David đã làm, tôi cảm giác anh ta giống như một con rối, phải làm theo những gì điên khùng mà cô bạn gái chỉ đạo. Mặt khác, tôi cảm giác người phụ nữ tên Diane là một kẻ bệnh hoạn, thái nhân cách đến mức cực đoan. Không những không thừa nhận và trả giá cho những gì mình làm, mà còn lật lại lời khai, muốn được trả tự do sớm. Thậm chí, cô ta còn đáng sợ hơn gấp nhiều lần so với kẻ đã trực tiếp nổ súng. Bạn có suy nghĩ thế nào về vụ án này? Hãy để lại bình luận ở bên dưới và đừng quên bấm like và đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại ở vụ án tiếp theo. Emergency. What's going on there? I'm just trying to wake up my daughter for school, and she has no pulse. How old is she? She's 16. You said that she's non-responsive? Yeah. Vụ án xảy ra ở Hoa Kỳ vào năm 2016. Một người là hoạt náo viên trẻ và xinh đẹp, một người là ngôi sao bóng bầu dục đẹp trai. Cả hai được mệnh danh là sự kết hợp của chàng trai vàng và cô nàng ngọc nữ. Tình yêu này được mọi người vô cùng ủng hộ, nhưng có một mặt đen tối ẩn dưới vỏ bọc ngọt ngào. Chuyện tình từng được coi là hoàn hảo đã kết thúc theo cách không ai ngờ tới. Thực sự chuyện gì đã xảy ra? Mời các bạn cùng tôi quay trở lại năm 2016 để làm rõ vụ án này. Và tôi mong rằng
người xem sẽ để lại cảm nhận của mình sau khi xem hết video. Tennessee nằm ở phía đông nam Hoa Kỳ, có lịch sử vô cùng phong phú. Người Mỹ bản địa đã định cư ở đây từ 12.000 năm trước. Nơi này được phát hiện bởi các nhà thám hiểm từ năm 1539. Đây là nơi rất thịnh hành nhạc đồng quê và cũng là một thánh địa cho thể thao, đặc biệt là bóng bầu dục. Người dân địa phương phát cuồng về môn thể thao này. Emma Walker sinh ngày 20 tháng 3 năm 2000. Tuy không giàu lắm, nhưng gia đình 4 người sống rất hạnh phúc. Emma được bạn bè yêu quý từ khi còn nhỏ, không chỉ vì vẻ ngoài xinh đẹp như thiên thần. Quan trọng hơn, cô là một người tốt bụng và lạc quan. Ước mơ của Emma là trở thành y tá khoa nhi. Trước khi đạt được ước mơ này, Emma thường làm tình nguyện viên tại các trại cứu hộ động vật. Vào năm 2014, Emma tròn 14 tuổi. Cô bước sang một trang mới, chuyển cấp lên trường trung học. Cô gái lạc quan và xinh đẹp dần trở nên hot, giành được nhiều sự quan tâm từ những chàng trai. Cô cũng được tham gia vào đội cổ vũ của trường. Là ước mơ của biết bao cô gái, nên sự cạnh tranh rất khốc liệt. Nói chung, họ phải trải qua những buổi sàng lọc. Và Emma là học sinh năm đầu duy nhất trong đội cổ vũ. Trong thời gian này, Emma đang làm rất tốt hoạt động cổ vũ và học tập. Cô ấy sẽ học ngành y sau khi tốt nghiệp trung học, hướng tới giấc mơ. Cô không bao giờ nghĩ rằng một tai họa sẽ ập đến bất ngờ. Ngày 21 tháng 11 năm 2016, hôm đó là thứ Hai. Emma muốn gội đầu trước khi đến trường. Vì vậy, vào đêm hôm trước, cô đã nhắc mẹ đánh thức mình dậy lúc 6 giờ sáng. Sáng hôm ấy, người mẹ chạy vội vào phòng, đánh thức cô dậy. Trước đây, bà có thể đánh thức Emma dậy một cách dễ dàng, chỉ cần hét thật to. Nhưng ngày hôm nay không hề có chút phản ứng. Bà nhận ra rằng chiếc gối chỉ toàn một màu đỏ. Sau đó, hoảng hốt gọi điện cho cảnh sát. Cảnh sát nhanh chóng có mặt tại hiện trường, xác định rằng Emma đã không còn. Nguyên nhân ban đầu được cho rằng cô bị tấn công bằng vũ khí nóng. Gia đình Emma không thể tin được có thể xảy ra chuyện này. Theo kiểm tra sơ bộ của cơ quan cảnh sát, căn phòng không có dấu hiệu bị đột nhập. Có 2 lỗ nhỏ trên tường ở 2 phía khác nhau. Độ rộng của 2 lỗ là như nhau, chỉ phù hợp xuyên một cây bút chì qua. Và nó vừa vặn với một vũ khí ngắn 9 ly. Tất cả đều cho thấy kẻ gây án đã nổ ít nhất 2 phát và được thực hiện cùng một người. Cha của Emma nhớ lại rằng khi tôi ngủ thiếp đi đêm qua, 2 âm thanh lớn xuất hiện. Tôi nghĩ đó là tiếng đóng cửa. Tôi đứng dậy và kiểm tra phòng của con gái mình, không thấy bất kỳ dấu hiệu nào bất thường nên đi ngủ tiếp. Từ góc nhìn này, cả 2 viên đều nhắm vào đầu giường. Một viên thì trúng đích, một viên thì trúng chiếc gối. Điều này rõ ràng là đã được lên kế hoạch từ trước. Làm thế nào mà kẻ đó biết được giường của Emma ở đâu khi hắn đang ở bên ngoài bức tường? Chỉ có một lời giải thích, rằng người đó đã từng ở trong căn phòng này và rất quen thuộc với cách bố trí nội thất trong phòng. Sau đó, cảnh sát lấy thêm một thông tin từ những người quen của gia đình Emma. Mọi người đều nhắc đến cùng một cái tên, đó là Will. Will từng là học sinh tại trường trung học của Emma, lớn hơn Emma 2 tuổi. Khi đang học năm đầu tiên tại trường, cô ấy đã chú ý đến tiền bối đẹp trai này. Không chỉ có thành tích học tập tốt, mà anh là một ngôi sao trong đội bóng của trường, thường mặc áo số 8 và luôn là trung tâm của sự chú ý. Các bạn cùng lớp và giáo viên rất tự hào về anh ấy, nghĩ rằng đây là một ngôi sao thể thao đang trên đà phát triển. Đối với một cầu thủ ngôi sao đẹp trai và có năng lực như vậy, đương nhiên có rất nhiều người theo đuổi và Emma cũng là một trong số đó. Will đổ gục trước sự trẻ trung, xinh đẹp của Emma. Họ cũng thường xuyên đăng tải những bức ảnh ngọt ngào đáng ghen tị lên mạng xã hội. Sau đó, Emma trở thành hoạt náo viên. Dưới vẻ ngoài hào nhoáng, mối quan hệ của họ có vẻ không ổn, thường xuyên cãi nhau, bị mắc kẹt trong một vòng luẩn quẩn, chia tay, tái hợp,
chia tay, tái hợp. Trên thực tế, Will là một người có tính kiểm soát và sở hữu. Anh ta sẽ không để Emma đi chơi với bạn bè. Emma cũng thường nhận được những dòng tin nhắn văn bản đáng sợ từ chàng trai này. Đôi khi, anh ta còn mắng trực tiếp cô ấy. Bất cứ khi nào nói chia tay, Will sẽ đe dọa Emma bằng cách giả bộ quyên sinh. Mỗi lần như thế thì chuyện chia tay luôn phải gác qua một bên. Trong một thời gian dài, cha mẹ của Emma cũng thấy có gì đó không ổn. Người mẹ nói, lúc đầu Will vẫn ổn, có vẻ như hơi nhút nhát và trung thực. Nhưng chúng tôi tiếp xúc càng lâu, càng ngày chúng tôi càng nhận ra rằng Will là một kẻ nguy hiểm. Điều này khiến người mẹ rất lo lắng. Vì vậy, họ cấm con gái giao tiếp với Will, đồng thời tịch thu điện thoại của Emma. Nhưng điều này không giải quyết được vấn đề, vì Will và Emma vẫn giữ liên lạc bí mật. Cha mẹ nghĩ rằng mọi thứ sẽ trở nên tốt hơn khi Will vào đại học, nhưng kết quả ngoài dự tính. Trường của Will chỉ cách nhà Emma hơn 20 phút lái xe. Cha mẹ thực sự cảm thấy bế tắc. Tôi chỉ có thể cố gắng không để con gái tôi ra ngoài, nhưng điều đó không thể kết thúc hoàn toàn mối quan hệ của họ. Lần gần đây nhất, lý do mà Emma và Will chia tay là vì Will đã lừa dối cô ấy. Anh ta tuyệt nhiên không muốn từ bỏ, vẫn làm phiền Emma và mong cả hai sẽ trở lại bên nhau. Đó là lý do tại sao mọi người nghi ngờ Will, và cảnh sát cũng không ngoại lệ. Vì vậy, họ đã gọi cho Will để thẩm vấn. Một ngày trước vụ án của Emma, tôi mượn điện thoại di động của bạn để gọi cho cô ấy. Cô ấy cúp điện thoại khi biết đó là tôi. Sau đó, tôi đến nhà ông nội, rồi lái xe trở lại trường vào ban đêm, lên giường ngủ đến bình minh. Những gì anh ta nói là sự thật, nhưng không hoàn toàn đúng. Bạn cùng phòng của Will đã thêm một chi tiết. Đêm đó, đã rất muộn mới thấy Will trở về, khoảng 4 giờ 45 phút sáng. Và tôi đánh thức cậu ta lúc 8 giờ sáng để đi học. Một người bạn của Emma, Green, cho biết, trước khi Emma bị tấn công, đã có hai điều kỳ lạ xảy ra. Ngày 18 tháng 11, 2 ngày trước khi Emma mất, học sinh từ trường trung học đã có một bữa tiệc vào buổi tối sau khi thắng một trận đấu thể thao. Khi mọi người đang vui vẻ, Emma nhận được 2 tin nhắn lạ. Cô ấy trông có vẻ lo lắng một chút và quyết định đến địa điểm trong tin nhắn. Tất nhiên là cô bạn Green cũng đi cùng. Sau khi đến nơi, Will được tìm thấy trong một khe núi nhỏ. Emma không bận tâm nghe những gì Will nói. Sau đó, cô ấy cùng Green quay trở về. Will đã gọi cho một người bạn tên là Noah Wharton để đến đón anh ta trở về. Trên đường đi, Will nói với Noah rằng mình đã bị bắt cóc. Nhưng Noah nghĩ câu chuyện này có vẻ nực cười. Anh không tin tưởng Will. Điều kỳ lạ thứ hai là vào ngày 19 tháng 11, cha mẹ Emma đi vắng nên cô ấy đã ở nhà một mình. Đột nhiên, một người đàn ông mặc đồ đen đến cửa nhấn chuông liên tục. Điều này khiến Emma sợ hãi. Cô không thể nhìn thấy khuôn mặt của người đàn ông đó. Emma cũng đã gửi tin nhắn cho một người bạn rằng tôi ở nhà một mình. Một người đàn ông mặc đồ đen băng qua đường đến trước cửa nhà tôi, bấm chuông cửa. Tôi nghĩ mình sắp bị hại. Emma đã gửi một tin nhắn khác cho bạn trai cũ là Will. Tôi ghét anh, nhưng tôi cần anh ngay bây giờ. Sau khi Will nhận được tin nhắn, anh ta đã nhanh chóng đến căn nhà, ở lại cho đến khi người mẹ trở về. Ngày hôm sau, Will đã gọi cho Emma hơn 60 cuộc bằng số của bạn mình. Nhưng lúc này, Emma đã bình tĩnh trở lại và không muốn nói chuyện với anh ta nữa. Cảnh sát đến trường của anh ta để điều tra. Hai người bạn thân nhất của Will đã tìm đến cảnh sát, cung cấp một đầu mối rất quan trọng. Một trong số họ là Noah Wharton, người đã đón Will vào đêm tiệc hôm đó. Một người bạn khác tên là Alex. Họ nói rằng ngay trước khi xảy ra chuyện với Emma, Will đã khoe một khẩu lục, nói là để bảo vệ bản thân. Anh ta cũng hỏi cách xóa dấu vân tay khỏi vũ khí. Những lời khai này đủ để cho thấy khả năng cao Will chính là kẻ đã ra tay với Emma. Việc cần làm nhất lúc này là phải so sánh vũ khí của Will với vỏ viên kẹo đồng được tìm thấy tại hiện trường vụ án.
Mấu chốt của vấn đề là làm thế nào để tìm thấy vũ khí đó. Chiến lược của cảnh sát đề ra là không xét hỏi mà sẽ bắt tận tay và tịch thu vũ khí. Kế hoạch giăng bẫy được lên như sau. Để Noah giả vờ mời Will và Alex đến nhà chơi. Sau đó, đặt một chiếc chìa khóa ô tô xuống, giấu một chiếc máy quay nhỏ trong đó, đặt nó ở vị trí vừa phải để ghi lại chân dung của Will. Micro sẽ được giấu trên người của Noah. Mọi thứ có vẻ như đang diễn ra tốt đẹp. Khi mới bắt đầu, không ai trong số 3 người chủ động nhắc đến Emma, chỉ ngồi chơi game. Khi cả ba cảm thấy mệt mỏi và dừng chơi game, Will đã chủ động trò chuyện. Anh ta nói, vũ khí trước đó thuộc về ông của mình. Nó được dự định dùng để tự vệ và bảo vệ Emma. Emma đã bị một ai đó tấn công. Dù cho tôi không làm, nhưng với thứ này trong người, cảnh sát chắc chắn sẽ vẫn nghi ngờ, nên cần phải vứt nó đi thật nhanh. Ý tôi là, nếu tôi thừa nhận những điều mà tôi không làm, thì có thể sẽ bị ngồi tù 70 năm. Will đề cập đến một nơi, đó là sông Tennessee. Nước ở đây rất sâu và chảy xiết, một nơi rất tốt để ném vũ khí này. Hai người bạn nhanh chóng đồng ý. Sau đó, cả ba lái xe đến nhà Will. Điều mà Will không biết là cảnh sát đang theo dõi mình. Khi anh ta mang vũ khí ra khỏi nhà, cảnh sát đã bắt giữ ngay lập tức và chính thức buộc tội anh việc ra tay với Emma. Will ban đầu phủ nhận việc đã làm với Emma, nói rằng anh luôn yêu cô sâu đậm. Trên thực tế, kể từ khi Emma không còn, Will đăng rất nhiều hình ảnh về cô bạn gái trên mạng xã hội. Tôi yêu cô ấy rất nhiều, không thể sống một ngày nếu thiếu Emma, vân vân. Một chi tiết nữa là trong cuộc thẩm vấn, Will đã dùng từ cô gái đó để miêu tả Emma. Hãy tưởng tượng rằng nếu là chúng ta thì có sử dụng từ đó để mô tả bạn gái của mình không? Nó giống như cách mô tả của một người không hề quen biết. Và vũ khí thu được chính là bằng chứng quan trọng nhất. Cảnh sát đã cho kiểm tra. Vỏ kẹo đồng tại hiện trường khớp với vũ khí thu được của Will. Cảnh sát cũng truy ra được. Trước khi xảy ra vụ án tại nhà của Emma, Will đã ngồi hàng giờ trong ô tô. Tín hiệu điện thoại di động của anh ta xuất hiện gần nhà Emma lúc 3 giờ 45 phút sáng. Chính vào lúc này, có người đã nghe thấy 2 tiếng nổ lớn. Trước những bằng chứng thép không thể chối cãi, cuối cùng Will đã nhận tội, nhưng không hoàn toàn thừa nhận tất cả, mà nói anh làm thế chỉ để đe dọa Emma. Việc đó là không cố ý. Và chính anh ta cũng thừa nhận đã hóa trang thành người đàn ông mặc đồ đen để bấm chuông cửa nhà Emma với mục đích làm cho cô ấy lo lắng để quay trở lại với mình. Will xin lỗi gia đình Emma trước tòa, nhưng lời biện minh như vậy có vẻ hơi non. Từ kết luận điều tra, Will đã lên kế hoạch trước đó. Đầu tiên, anh ta giả vờ rằng mình bị tấn công. Sau đó, sử dụng lý do bảo vệ bản thân để xin ông nội của mình vũ khí. Hóa trang thành người đàn ông mặc đồ đen, cố gắng dọa Emma để phải gọi mình đến. Không ngờ Emma không còn tình cảm mà chỉ coi anh là công cụ. Will nhận ra rằng có thể mình sẽ mất Emma vĩnh viễn. Will, người có ham muốn kiểm soát mạnh mẽ, sẽ không cho phép tình huống như vậy xảy ra. Hắn đã thực hiện hành vi của mình trong đêm. Thẩm phán nhận thấy Will có tội. Hắn ta bị kết án tù chung thân, phải ngồi tù ít nhất 51 năm trước khi đủ điều kiện để được tạm tha. Khi nhìn vào vụ án này, tôi nghĩ mọi người đều cảm thấy tiếc cho Emma. Cô ấy sẽ là một thiên thần, cứu người, giúp đời, là một y tá nhiệt huyết trong tương lai. Sau sự việc này, Bệnh viện Nhi đồng Tennessee đã đặt tên một căn phòng trong bệnh viện theo tên Emma. Will cực kỳ kiểm soát và có tính chiếm hữu. Hắn ta muốn Emma vào khuôn khổ mà mình đề ra, luôn quan tâm Emma mặc quần áo gì, cô ấy gặp ai và kết bạn với ai. Nạn nhân ngày càng có ít bạn bè để giao tiếp, dần dần bị cô lập. Với những hành vi của mình gây ra, và nếu được tạm tha sau 51 năm, thì có thể khi ấy hai người bạn thân của hắn sẽ gặp nguy hiểm. Nhưng chúng ta cũng cần phải tuyên dương
hành động không bao che tội phạm của hai người này. Trên thực tế, trong trường hợp này, cha mẹ của Emma đã thấy trước sự nguy hiểm, chỉ là không thể ngờ hành vi của Will cực đoan đến như vậy. Video của tôi ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại.